chào mừng các bạn đến với kênh của mình. Mình là Kiệt Chi Kích Mobile đây. Và hôm nay mình sẽ tiếp tục làm một clip nữa về Chi Kích Mobile. Lần này mình sẽ quyết tâm làm chuyến cho các bạn xem phê luôn. Mình quyết tâm. Tại vì các bạn biết sao không? Mấy lần trước mình chơi gà lắm. Nên giờ trong mấy giờ qua mình đã luyện tập rất hăng say và đã cận chiến được rất hay rồi. Và mình sẽ chơi cho các bạn. Mình sẽ chọn chiến cho các bạn xem cho nó phê. Rồi, ok. Súng lục mất rồi. Rồi. Còn 7 ngày. Nào, chơi nào. Hàng, các bạn đợi mình chút nhé. Rồi. Cuộc đời thần nguyên. Gì là ta? À đúng rồi, vô đây. Ủa? Rồi, đúng rồi, vô đây. Đây, khôi phục tài nguyên đây. Mình sẽ nhận 23 kim cương. Rồi. Ok. Rồi, chúng ta bắt đầu nha các bạn. Không chần chừ nữa. Mình háo hức lắm kìa. Nào, cận chiến nào. Mình bắt chước anh mà giống như anh Amalu vậy đó. Nhưng mà mình rú không giống anh. Mình không biết cách rú. Và nếu như các bạn xem video này, nếu như các bạn thấy hay thì các bạn hãy để cho mình một like và một subscribe. Còn nếu như các bạn thấy không hay thì các bạn hãy cho mình thêm ý kiến về Chi Kích Mobile nhé. Mình sẽ cố gắng làm theo ý các bạn để làm sao cho các bạn thích. Nhưng mà mọi chuyện phải nằm trong tầm kiểm soát nha các bạn, chứ không quá kiểm soát là không được nha. Rồi. Đấy. Các anh cá ra được rồi. Ok, 50 điểm đầu tiên. 50 điểm đầu tiên của cuộc đời. Mình sẽ cho các bạn nghe tiếng. Vào chuồng làm gì? Anh em vào đi. Năm phát. Trái đó mình chưa bắn cái nào chứ. À, kinh nha. Có đồ vĩnh viễn luôn à. Sao đừng nhìn lại nó. Đừng có nhìn lại em ơi. Mày. Úi giời, đừng cận chiến nó mà không được. Trời ơi, mình cứ tưởng là đi xin người đó chứ. Đu. Em có súng gì đấy? Bắn mạnh thế. Rồi. Ok. Nào bó chính ra. Chơi. Này thì tao này. Bắn kinh nha. Tao nó lên top rồi các bạn ơi. Chắc đưa top không nổi nữa. Rồi, tới thời khắc đó luôn rồi. Thời khắc biến hình hero.
máy sau nha. Rồi ok. Thằng boss nó bị gì nha? Bật đường chết lên, nhào vô trời. Gì vậy? Boss. Mission success. Mày bị gì vậy? Các bạn xem mà các bạn thấy màn hình nè, ví dụ như các bạn đang xem màn này, máy tính này các bạn thấy màn hình nhỏ thì không thì có gì các bạn hãy chỉ cho mình cách không bị nó, tại vì mình không biết cách làm thế nào. Trời ạ. Rồi nguyên đám bu. Nào. Thanh niên tỉnh nhất năm. Đây, thanh niên tỉnh nhất năm. Rồi. Nào, cẩn chiến nè. Trời ơi. Thanh niên của mình tỉnh nhất năm. Không được à. Đấy đó, boss nó bật ép lên là mình biết mình sẽ chết rồi các bạn. Kệ đi, ăn được như đó mạng là cũng phê. Không cần chiến được các bạn. Mission failed. Hiệp này mình sẽ cố gắng cận chiến. Tại vì mạng của mình nó hơi lát. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nào. Cho. Mày hả? Cho cái tội lát. Ai cho mày lát? Rồi. Cho dùm ba tỷ chúng. Rồi đây. Bị lát một cái là nhiễm luôn. Không có thằng đó là mình cận chiến nó rồi đó. Nào, rồi. Hồi chữ này thì cận chiến rồi. Đấy. Lại là hàng của mình thôi, cứ là hàng của mình.
Mission success. Top 2 rồi. 10, 9, 8, 7, Rồi, 6, còn chiến tóm một để cho nó 5, vui 4, vẻ. 3, 2, 1. Không biết sao. Không có nói là mình cận chiến rồi. Rồi. Này thì bắn này, chiếc đạn vang rọi luôn mà vẫn cố bắn. Bắn anh nè, cho cái tội bắn này. Trống. Xin lỗi nha các bạn, tại vì mấy cái chơi kỳ. Rồi chỉ còn cận chiến 2 phát nữa là lên chết rồi. Trời ơi, suốt ngày cái này suốt lắm, không làm thôi. 2, 1. Rồi bác chúng ta có vẻ đang bị tròn, rất ngu người. Rồi có một thanh niên bị lá, chúng ta sẽ cận chiến thanh niên này. Nằm đi. Đừng có dụ anh em nhé, đừng có dụ anh. Làm hero thôi. Rồi, nào ở đây. Nào. Mission success. Trời ơi, gì mà không lên top được. Chơi tiếp các bạn nha. Thôi nếu như các bạn thấy hay mà thì các bạn hãy cho mình một subscribe và một like nhé. Thôi, goodbye các bạn.